Chờ ngày nắng lên CHAP17 không khí ảm đạm bao trùm khắp gian phòng, linh cảm của Thường Ninh quả không sai, Bạch Tố đúng là đang nguy kịch. Tình hình của em ấy như ngàn cân treo sợi tóc mà ba mẹ và chị hai ruột lại hờ hững như thế. Khi Bạch Thủy không chịu nói, Thường Ninh đã đến thẳng nhà thờ tìm cô nhưng cũng chỉ nhận được cái lắc đầu từ chối gặp mặt của Somalia. Rất sợ Bạch Tố một lần nữa lại bị tổn thương nhưng suy cho cùng thì hiện giờ chỉ có anh ta mới có thể gọi con bé tỉnh lại. Vì thế Somalia đã miễn cưỡng nói hết tất cả sự thật về bệnh tình của cô. Thường Ninh nghe xong, anh như người mất hồn, chưa bao giờ anh cảm thấy đau lòng đến như vậy. Cứ như là người con gái cả đời anh yêu thương nhất sắp rời khỏi anh rồi. Cũng chỉ vì anh một lần phạm sai lầm mà tình yêu của hai người đã đi vào ngõ cụt, chẳng bao giờ tìm lại được bên nhau. Thường Ninh ôm đầu, anh hét lên một tiếng thảm thương đến não lòng. Trời ơi Tố Tố em tại sao lại ra nông nỗi này, tai ương vì sao cứ nhắm vào mỗi em thôi vậy, ông trời đúng là không có mắt. Thường Ninh lái xe lao như bay đến bệnh viện Trung ương. Trên đường đến bệnh viện, trong đầu anh chỉ toàn là hình bóng của cô. Lúc cô cười, lúc cô tức giận, còn cả lúc cô nũng nịu đòi quà bánh. Ký ức ngày xưa bỗng dưng ùa về như một thước phim chiếu chậm. Bạch Tố của bây giờ không thể cười, cũng không thể nói, cũng chẳng bao giờ cùng anh trưởng thành được nữa. Vì sao ư? Vì anh là anh rể của cô cơ mà, làm sao giữa họ có thể tồn tại một tình yêu thực sự nữa đây? Vừa vào đến bệnh viện, Somalia và Thường Ninh bàng hoàng khi thấy cửa phòng của Bạch Tố chẳng có ai bên trong cả. Sau khi nghe y tá nói lại thì họ biết rằng khoảng 10 phút trước, bệnh nhân ở phòng này gặp sốt phản vệ nên đã bị đẩy vào phòng cấp cứu. Somalia run rẩy, nắm lấy tay cô y tá, khóc lóc xin cô hãy cứu lấy Christina, xin cô xin sơ đừng lo lắng, các bác sĩ sẽ cố gắng cứu cô ấy. Bịch, hộp sữa và khay thức ăn của Bạch Tố mà Thường Ninh đang cầm trên tay bỗng dưng vô thức rơi đất, bản thân anh cũng không còn đứng vững nữa. Những lời cô y tá vừa rồi chẳng khác nào là đang dự báo điểm không lành đến với cô. Phòng cấp cứu tối DN trở lại sau 1 giờ đồng hồ phẫu thuật, Bạch Tố vẫn nằm im trong đó, xung quanh người cô toàn là thiết bị máy móc y khoa cồng kềnh đáng sợ. Somalia và Thường Ninh vẫn không được vào thăm bởi lẽ bác sĩ không cho phép. Ông ấy nói rằng sau 24 giờ đồng hồ nếu sức khỏe bệnh nhân có tiến triển một chút thì bọn họ mới được vào trong. Còn bây giờ người nhà chỉ được phép đứng bên ngoài chờ đợi. Tình trạng con bé thế nào rồi thưa bác sĩ? Giọng Somalia gấp rút. Huyết áp và nhịp tim của bệnh nhân vẫn chưa ổn định, cần phải theo dõi lâu dài. Mới có vài ngày mà tế bào ung thư đã phát triển khá nhanh, tốt nhất người nhà nên chuẩn bị tâm lý, bệnh nhân có thể ra đi bất cứ lúc nào trong giấc ngủ. Vị bác sĩ thở dài, ông thật không muốn nói ra những lời này tí nào cả nhưng phải làm sao được, các tế bào ung thư của cô gái này đã di căn đến những nội tạng khác. Trời ơi, không thể nào, con bé, nó sẽ chết sao? Somalia nói đứt quãng, bà ngã khô xuống nền đất lạnh lẽo. Còn Thường Ninh thì tim đã lỗi đi một nhịp, anh đứng đó như trời trồng, hướng mắt về phía cô gái nhỏ đang nằm trong phòng, giấc ngủ say sưa, máy thở vẫn kêu tiếng tít, tít đều đặn. Thường Ninh cuộn tay hình nắm đấm, anh rất muốn giết chết hai người mà Bạch Tố gọi là ba mẹ và cô chị gái Bạch Thủy đáng sợ kia. Họ có phải là người thân của cô không hay họ chỉ xem cô là kẻ thù? Ha ha, con gái của họ sắp chết rồi vậy mà họ còn có thể lo cho đám cưới. Họ đúng là người không có trái tim. Tờ mờ sáng hôm sau, Bạch Tố bỗng dưng tỉnh lại, đôi mắt cô khép hờ trong mệt mỏi sau đó lại nhắm hẳn. Máy đo nhịp tim kêu inh ỏi, máy đo huyết áp kêu tiếng tít tít không ngừng làm ngọn đèn ở trước phòng báo cáo khẩn. Các bác sĩ nhanh chóng chạy vào, bọn họ kích tim cho cô, tiếng máy kích điện tim thật đáng sợ. Kích tim lần 1,
lần 2, lần 3, lần thứ 4 tim đập trở lại rồi, đã đập lại. Cô y tá toát hết mồ hôi khi máy nhịp tim lại hiển thị những đường gấp khúc màu xanh lá, gương mặt bệnh nhân đã có chút ánh hồng. Lúc này thật đáng sợ, bệnh nhân gần như chết lâm sàng. Thượng Ninh cảm thấy ngực trái đau nhói, nếu như một ngày Bạch Tố không còn tỉnh lại nữa thì anh cũng chẳng biết mình sẽ trở thành cái gì nữa. Két, cánh cửa phòng bệnh dần mở ra, vị bác sĩ nhíu mày nhìn Sơ Maria và Thượng Ninh nói chậm rãi. Hai người có thể vào thăm cô ấy rồi, nhưng là từng người một. Hiện giờ cô ấy vẫn chưa có dấu hiệu tỉnh lại, nếu trong vòng 48 tiếng cô ấy vẫn còn tình trạng này diễn biến thì người nhà nên chuẩn bị hậu sự. Chúng tôi đã làm hết sức hết C17.